Alo, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ bánh chuối nha. Nhìn là đã rất là mê rồi. Bánh chuối miền Tây, mềm dẻo, được kết hợp với nước cốt dừa và các màu sắc tự nhiên, an toàn mà đẹp mắt nữa. Bây giờ mời các bạn mình cùng xem luôn. Đầu tiên là mình dùng 200g bột năng ha, hay là bột mì tinh. Bên đây là 100g bột mì đa dụng, thì hiệu nào cũng được. 100g đường cá. Kết hợp bên đây là 300ml nước cốt dừa nha. Mình dùng nước cốt béo luôn cho bánh nó ngon, khỏi cần làm nước cốt riêng. 50g đậu xanh khô. Ở đây là mình đã hấp chín sẵn rồi nè. Hấp hay là nấu gì cũng được, để cho nó hơi khô khô một chút muối nữa. Rồi bây giờ các bạn sẽ cho 100g bột mì đa dụng nè, 200g bột năng, đậu xanh cũng cho vô hết luôn. Thêm muối vô cho bánh nó đậm đà, nó sẽ ngon. Rồi 100g đường. Thì mình thấy cái độ ngọt bánh này là nó vừa ăn ngon luôn á, tại vì có độ ngọt của chuối nữa. 300ml nước cốt dừa cho hết vô luôn. Tỷ lệ mình dùng là 1 lượng bột và 1 lượng chất lỏng luôn ha, là 300g bột kết hợp với 300ml nước cốt dừa đó. Mình sẽ trộn cái phần bột này cho nó hòa tan. Trước nhất là mình sẽ làm phần bột, rồi chút nữa mới làm tới phần chuối, để cho bột nó nghỉ thì nó nở ra. Chuối này là chuối xiêm nha, mình có 8 trái. Chuối càng chín mùi thì mình làm nó càng ngon, vì nó có cái độ mật ngọt tự nhiên, và chuối hấp ra nó sẽ ngọt, nó dịu, nó không có bị chát. Thay vì chuối này là các bạn ăn đâu có hết nữa, là mình đã bỏ rồi đó. Nhưng mà đem làm bánh đi, vừa ngon mà bên trong không hề bị hư, không bị dập gì hết trơn á. Mình thấy cái vỏ nó hơi thâm thâm dập vậy thôi, chứ bên trong là nó còn nguyên à. Chứ chuối nó không có bị hư, bỏ thì rất là phí luôn, mà ăn thì ăn không hết. Lột lần lượt rồi các bạn để qua bên luôn ha, chút nữa mình tán ra cho nó mịn. Chuối này là chuối nhà trồng nè, chứ không có mua, nên là ăn nó cũng chất lượng. Phần chuối là mình bóp ra, nó mùi nên các bạn bóp nó dễ lắm, nó mềm xèo rồi chứ nó không có cứng đâu. Bóp đến đâu là nó rịu đến đó luôn á. Còn không thích bóp bằng tay thì các bạn cho vào trong cái bọc ni lông á, mình lấy cái thớt hay cái dao mình đập ra thì nó cũng vẫn mịn nha, chứ đừng có sai là các bạn cho vào trong bột làm bánh ăn không có ngon đâu. Rồi bây giờ mình cho hết phần chuối vào trong bột luôn. Thời gian mà mình làm chuối cũng hết 10-15 phút rồi, thì mình trộn bột nữa là bột nó đã nở đều. Khuấy đều lên. Hỗn hợp vậy là nó vừa nha, chứ đừng có sợ nó đặc, tại vì mình cho chuối cũng hơi nhiều. Bột vậy là nó vừa ăn, cái bánh ra nó sẽ mềm. Chút mình còn thêm cái hỗn hợp nước lá cẩm và nước lá dứa nữa đó, thì mình thấy cái bánh của mình nó có độ mềm ngon. Chia ra làm 3 phần, tại vì mình màu mè, có sẵn nước lá cẩm và nước lá dứa, cho nên ở đây mình chia mình cho vô. Còn nếu các bạn không có thì mình làm cái bánh chuối nguyên chất luôn cũng được ha, màu trắng tự nhiên, không có cần phải cho thêm nước màu. Đây là nước màu lá dứa nè, mình xay ra mình để tủ lạnh được mấy ngày đó, nó lắng cái tinh chất ở bên dưới. Cái nước trong là mình đã chắc bỏ đi rồi vậy đó. Mình đừng có cho nhiều nha, khoảng 2 muỗng canh thôi. Nước lá cẩm thì nấu sôi lên, cũng để tủ lạnh 2 ngày vậy đó. Trộn đều lên. Nước lá cẩm và nước lá dứa thì mình ăn nó cũng mát nha, cũng tốt chứ không có hại gì hết. Nên là các bạn thích màu nhiều thì mình cho nhiều, nhưng mà nếu cho nhiều quá thì bột nó hơi lỏng. Rồi màu lá dứa mà làm cái kiểu này đậm dữ lắm mà nó thơm nữa. Bánh hoàn toàn không có bị đắng dù là các bạn cho nhiều. Mình sẽ làm những cái khuôn bánh lăng. Khuôn này là chịu được nhiệt ha, các bạn yên tâm mình hấp. Quét sơn lớp dầu ở bên dưới khuôn rồi đó, để cho nó đừng có bị dính bánh khi mà mình hấp ra nó tróc. Rồi bây giờ mình khuấy đều cái tô bột chuối lên, các bạn sẽ múc vô. Đừng có múc nhiều quá nha. Mỗi một cái khuôn vậy là 1 muỗng canh là nó vừa. Múc nhiều quá nó dày ăn không ngon. Cái khuôn này là khuôn 100ml đó. Mình làm khoảng chừng 3 phần khuôn là nó vừa. Rồi bây giờ mình chất tiếp lên, cho tiếp cái màu lá cẩm ha, nhìn cho nó hấp dẫn. Bắt sẵn nồi nước sôi,
cho lên trên bếp, mình sẽ hấp 10 phút với mức lửa cao là bánh của mình nó chín. Đủ thời gian là mình tắt bếp luôn rồi lấy bánh ra. Tiếp theo là cái khuôn silicon, mình cũng gót một lớp mỏng thôi, hấp 10 phút luôn. Đủ thời gian là mình tắt bếp, lấy khuôn bánh ra. Bây giờ mình sẽ quét dầu xung quanh cái khuôn nhôm tròn. Hôm nay mình chia sẻ bằng 3 loại khuôn: khuôn nhôm, khuôn nhựa và khuôn silicon. Khuôn nào thì các bạn cũng nhớ thoa một chút dầu để bánh không có dính. Và ở trong bột này mình pha nước cốt dừa đó, nên là khi hấp lên nó có cái dầu dừa thì mình thấy nó cũng không có dính nữa. Rồi cũng cho vào hấp 10 phút. Đây, cái khuôn silicon á, đặc biệt á, là các bạn lấy ra lúc còn nóng nó vẫn không có bị dính. Còn cái khuôn nhôm thì nhớ là phải để cho nó nguội nha, mình lấy ra nó mới dễ, nó không dính, chứ không thôi các bạn lấy ra nó dính á. Nhưng mà thoa dầu rồi nên nó cũng đỡ á. Thấy khuôn nhôm á thì mình thấy hấp bánh nó nhanh chín hơn khuôn silicon và khuôn nhựa. Cái bánh mình làm mỏng, đều và cầm lên nó mềm mềm dai dai, ngon lắm. Bữa nào mà có chuối chín mùi ăn không hết á, các bạn thử làm cái cách này của mình đi. Mềm mềm dai dai, dẻo dẻo, béo béo, thơm thơm, có độ ngọt từ chuối. Ngon nhất chính là cái bánh nào đó các bạn luôn. Theo mình là cái bánh lá dứa là ngon nhất nha, bởi vì nó có cái hương thơm của lá dứa. Nhưng mà cái bánh đẹp nhất chính là cái bánh màu lá cẩm. Còn cái bánh chuối nguyên thủy á, thì nó màu trắng tự nhiên nên nhìn nó không có bắt mắt bằng. Xanh xanh đỏ đỏ, trắng trắng, bên trong là phần chuối màu hơi vàng nhạt nữa. Làm mỏng thì mình thấy ngon lắm, đừng có trắng dày quá. Làm nhỏ nhỏ vậy nè, hấp ra cái bánh nhìn nó hấp dẫn hơn so với các bạn làm cái khuôn lớn rồi cái mình cắt ra. Đó, bánh mềm dai nè, mình để nguội rồi á mà bánh vẫn mềm ngon vậy nè. Qua ngày hôm sau ăn vẫn ngon luôn á, chứ nó không cứng gì đâu. Các bạn thử đi ha. Ăn xong á mà thấy ngon á thì để bình luận ở bên dưới cho mình biết với nha. Đây, cái phần chuối nó có màu vàng tự nhiên nè, cắt ra cho các bạn xem ha. Phần chuối này mình đã có nước cốt dừa rồi nên không có cần phải thắng nước cốt riêng đâu. Ngon dữ lắm. Ăn cái đầu tiên chính là cái bánh lá dứa liền luôn á, tại vì nó thơm quá chừng chịu không nổi luôn. Nó thơm dữ lắm các bạn ơi. Ngọt cũng đậm đà và béo ngậy nước cốt dừa nữa. Nếu mà bạn nào mà không có thích béo á thì mình giảm cái nước cốt dừa lại, mình thay bằng nước lọc nha. Nhưng mà mình thích béo ngọt nên là mình cho nước cốt dừa hơi đặc một chút. Bây giờ thì cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video ha. Vui lòng đăng ký ủng hộ kênh và mua thêm các sản phẩm ở trong kênh của mình nữa nha. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.